面对已经沦落为魂殿走阴差阳错之下，萧炎意外拿到本已亡命的韩风再次现身，萧炎在提话题前最后的归属仍是悬念。Lúc này, ngay khi Hiên Hộ Pháp dùng ra hồn linh tạo thành hư ảnh công kích về phía Tiêu Viêm thì nam nhân kia vẫn không sợ hãi. Ngay lập tức, anh ấy liền thi triển công pháp. Sau đó, từ phía sau lưng, một hư ảnh linh lang khổng lồ đột nhiên xuất hiện. Cất tiếng gầm vang, nó liền lao tới cùng đám hồn linh kia va chạm. Trong khoảnh khắc đó, một vụ nổ đã liền bạo phát. Khi kình khí tan đi, đám hồn linh tới từ hắc vụ kia cũng ảm đạm đi phân nửa. Phía xa, Hàn Phong nhìn Tiêu Viêm sử dụng phương pháp khống hỏa thành thục như thế, cho dù là hắn cũng phải chịu thua. Và tất nhiên, không chỉ có Hàn Phong, Hiên Hộ Pháp cũng nhanh chóng nhận ra điểm này. Thế nhưng bất chợt, hắn ta lại cười lớn, sau đó thanh âm vang lên nói: "Tiểu tử, uy lực của Vẫn Lạc Tâm Viêm quả nhiên nằm ngoài dự đoán của bổn hộ pháp, thế nhưng ngươi đừng mong phá vỡ được Vạn Hồn Phệ Linh trận." Huyết hồn cổ, tiếng quát vừa dứt, đám hắc vụ trên trời cao lại một lần nữa biến đổi. Nhất thời, ở bên trong nó, đám hồn linh kia đột nhiên quay ra cắn xé và thôn phệ lẫn nhau. Nhìn cảnh tượng đó, Tô Thiên trưởng lão nhíu mày nói: "Tên kia lại để cho tất cả linh hồn tự thôn phệ lẫn nhau, như vậy chắc hẳn sẽ xuất hiện hung hồn." Nghe vậy, Tiêu Viêm nhíu mày, thủ ấn trên tay cấp tốc thay đổi, tạo ra từng đạo tàn ảnh trùng trùng điệp điệp, rồi quát mạnh nói: "Đi!" Dứt lời, một hỏa linh lang khổng lồ ầm ầm bốc lên một ngọn lửa vô hình lao về phía trước. Thấy vậy, ở bên trong hắc vụ, một thủ trảo khổng lồ liền lao ra. Trong khoảnh khắc thủ trảo đánh trúng linh lang, một trận rung động liền bạo phát. Mắt thấy linh lang bị ngăn lại, Tiêu Viêm liền dùng thêm năng lượng rót vào nó. Cũng vì thế, bàn tay Hiên Hộ Pháp nhanh chóng tan vỡ, hắn ta vội lui lại, linh lang liền bành trướng đánh mạnh vào hắc vụ kia. Trong khoảnh khắc linh lang đi sâu vào, Tiêu Viêm quát nhẹ nói: "Phá cho ta!" Dứt lời, nam nhân kia nắm chặt tay, một vụ nổ kinh người bạo phát. Nhất thời, rất nhiều hồn linh bị thiêu đốt và cháy rụi. Thấy thế, Hiên Hộ Pháp lại lùng quát: "Tiểu tử, ngươi đã hủy gần 1000 linh hồn của ta, nhưng chỉ bằng sức của ngươi vẫn chưa đủ ngăn trở hung hồn thành hình." Âm thanh của Hiên Hộ Pháp vừa dứt, 4 đạo linh hồn mạnh mẽ dị thường phóng ra, sau đó nhanh chóng thôn phệ đám linh hồn trong hắc vụ. Nhìn nó, tên kia quát lớn nói: "Tứ hồn này chính là do bổn hộ pháp hao tâm tổn sức sau 3 năm mới bắt được, hôm nay ta sẽ hy sinh để đối phó ngươi." Thấy sự xuất hiện của hung hồn kia, Tô Thiên trưởng lão gấp rút nói: "Có lẽ ta và Tiểu Y Tiên cũng phải động thủ rồi, không thể ngồi một chỗ được." "Không được, nếu mọi người động thủ, Hàn Phong và Ưng Sơn lão nhân bọn họ cũng xuất thủ, hãy để ta lên trước." Dứt lời, Tiêu Viêm liền thu lại Vẫn Lạc Tâm Viêm, sau đó trên tay, một luồng năng lượng cấp tốc ngưng tụ lại, tạo thành một đóa hỏa liên. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm vừa động, Thiên Hỏa Tôn giả đã liền truyền âm nói: "Tiêu Viêm, cố gắng đừng hủy đi hung hồn kia." Nghe thế, Tiêu Viêm giật mình hỏi lại nói: "Diệu lão tiên sinh, người nói vậy là ý gì? Chúng ta không thể để hung hồn ngưng tụ thành công." "Không, nó đối với ta rất tốt, nếu ta có thể thôn phệ và luyện hóa toàn bộ linh hồn lực lượng thì có khả năng ta sẽ khôi phục đến đấu tông." "Diệu lão tiên sinh, ngài có thể chắc chắn thu phục được hung hồn kia chứ?" "Việc này phải làm phiền đến ngươi rồi, chờ sau khi ta thu phục hung hồn này, hãy đưa Vẫn Lạc Tâm Viêm cho ta sử dụng." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười sảng khoái nói: "Không thành vấn đề." Thấy Tiêu Viêm đứng yên lặng, Tô Thiên trưởng lão gấp rút nói: "Tiêu Viêm, nhanh đi, hung hồn đã nhanh chóng ngưng tụ thành hình rồi." Nghe thấy lời này, Tiêu Viêm chậm rãi đáp lại nói: "Đại trưởng lão không cần lo lắng, nó không thể gây nên sóng gió gì đâu." Khi lời nói của Tiêu Viêm vừa dứt, trên tầng mây đang cuộn mạnh trên bầu trời, bên trong nó, thanh âm Hiên Hộ Pháp vang lên nói: "Tiêu Viêm, nếu hôm nay ngươi ngoan ngoãn bó tay chịu trói, bổn hộ pháp sẽ cho ngươi chịu một hình phạt nhẹ nhàng." Dứt lời, tên kia cười lớn, sau đó trong đoàn hắc vụ kia, những tiếng sấm rền xuất hiện, một luồng năng lượng kinh khủng tỏa ra xung quanh. Từ bên trong nó, một hư ảnh linh hồn khổng lồ cũng liền xuất hiện đi ra. Thấy thế, mọi người nhất thời trở nên kinh hãi. Còn Hiên Hộ Pháp, hắn ta tiến đến cạnh hung hồn kia, thanh âm vang lên nói: "Mục tiêu của bổn hộ pháp là Tiêu Viêm, những người khác có thể rời khỏi, ta sẽ cho các ngươi một con đường sống." Nghe thấy thanh âm này, ở phía dưới, mọi người không ai thèm để ý, tất cả chỉ tập trung vào đoàn hắc vụ đang lơ lửng trên bầu trời kia. Còn Hàn Phong, thanh âm hắn ta tràn đầy sự cuồng bạo nói: "Hiên Hộ Pháp, ngươi không cần từ bi đối với bọn chúng, đám gia hỏa này chưa thấy quan tài chưa đổ lễ đâu." Một khi đã vậy, xem ra lần này bổn hộ pháp chỉ còn cách thu lại 2 linh hồn cường giả đấu tông mà thôi, để xem trở về ai còn dám tranh công với ta. Nghe thế, Hàn Phong cũng cười, ánh mắt nhanh ác nhìn Tiêu Viêm nói: "Hảo sư đệ, nếu ngươi lẩn tránh ở Già Nam học viện, ta đúng là không dám xông vào bắt ngươi. Thế nhưng, ngươi lại tự mình đến đây, đừng trách sư huynh ta ác." Thấy Hàn Phong như vậy, Tiêu Viêm liếc nhìn hắn ta một cái lạnh lùng nói: "Cho ngươi sống lâu thêm một chút, cũng không cần phải đắc ý như thế. Tiểu sư đệ, ngươi vẫn miệng lưỡi sắc bén như ngày nào. Hiện tại, chúng ta bên này tổng cộng có 5 cường giả đấu tông, xem ra ngươi lần này phải chịu thiệt rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm nheo mắt, anh ấy liền nhìn về phía Mạc Thiên Hành, còn Hàn Phong như đọc được tâm trí Tiêu Viêm, hắn ta nhìn tên kia nói:
Mạc tông chủ, người nghĩ tên tiểu tử này sẽ trốn thoát được sao? Chuyện của con trai ngươi, ta sẽ nghĩ cách cứu chữa, ngươi cần gì phải đặt mình vào hiểm cảnh. Nghe thế, Mạc Thiên Hành ảm đạm cười nói, lão phu không còn quyết đoán giống như những người trẻ tuổi các ngươi nữa, cho nên chuyện này ta cũng chưa có quyết định. Còn Tiêu Viêm lẳng lặng đứng giữa không trung, nhìn về phía Tiểu Y Tiên và Tô Thiên, thanh âm vang lên nói, hung hồn và hiên hộ pháp kia hãy giao cho ta, yên tâm đi, ta sẽ không bao giờ tự mình đi vào ngõ cụt. Tiêu Viêm, ngươi thật giống như lời Hàn Phong nói, quả nhiên cuồng vọng. Thế nhưng bổn hộ pháp lại thích như thế. Thấy sự tình của Tiêu Viêm, Hàn Phong nhíu mày, hắn cảm giác được có điểm kỳ lạ. Còn Tiêu Viêm, anh ấy nhìn về phía hai người kia, thanh âm vang lên nói, đại trưởng lão, Tiểu Y Tiên, đám người kia phải nhờ vào mọi người rồi. Dứt lời, cốt dược sau lưng khẽ động, Tiêu Viêm liền phóng thẳng về phía trước. Thấy thế, hiên hộ pháp cũng liền lao lên, thanh âm đồng thời vang lên nói, hung hồn này lần đầu tiên được ta ngưng tụ, hôm nay ta sẽ bắt ngươi làm tế phẩm cho nó. Dứt lời, hai bên mạnh mẽ lao vào nhau va chạm, giữa không trung, thân ảnh như tia chớp đánh mạnh vào nhau, tạo ra rung động mãnh liệt. Bất chợt, đang lúc giao phong, nạp giới của Tiêu Viêm bất chợt sáng lên, một vòng tròn điểm bao phủ hung hồn lại bên trong. Thấy vậy, hiên hộ pháp nhanh chóng dùng toàn lực thôi động linh hồn, bởi thế Thiên Hỏa Tôn giả lập tức phải nhờ Tiêu Viêm hỗ trợ. Như hiểu ý, Tiêu Viêm liền truyền lực lượng vào trong nạp giới. Cũng nhờ thế, Thiên Hỏa Tôn giả đã mạnh mẽ áp chế được hung hồn kia. Ở phía xa, Hàn Phong thấy cảnh tượng này, mặt liền biến sắc, còn Mạc Thiên Hành, hắn ta cười nhẹ, sau đó liền lùi lại phía sau. Thế nhưng, Hàn Phong bất chợt quát lớn nói, Ưng Sơn lão nhân cùng động thủ lấy mạng Tiêu Viêm. Dứt lời, tên kia liền phóng người về phía trước, Ưng Sơn lão nhân cũng liền đi theo. Thế nhưng, ngay khi Hàn Phong chuẩn bị đánh trúng người Tiêu Viêm thì phía xa, Tiểu Y Tiên cũng hành động, nàng liền chắn trước người Tiêu Viêm, chấn bay Hàn Phong ra xa, còn Ưng Sơn lão nhân, hắn ta cũng bị Tô Thiên đẩy lùi. Còn bên trong hắc vụ, chỉ thấy hiên hộ pháp hoảng sợ, nhìn hung hồn đang từ từ đi vào bên trong nạp giới của Tiêu Viêm, hắn ta kinh hoàng. Thấy thế, Hàn Phong mặt biến sắc, hắn ta dường như phát hiện sở dĩ việc này có liên quan tới giới chỉ trên tay Tiêu Viêm. Còn hiên hộ pháp, hung hồn bị bắt, hắn ta như phế nhân gầm lên hét lớn nói, Tiêu Viêm, mau đem hung hồn trả lại cho ta, nếu không ta nhất định sẽ băm vào ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm vẫn lạnh lùng đứng đó. Còn Thiên Hỏa Tôn giả, thanh âm của ông vang lên nói, Tiêu Viêm, hung hồn ta đã tạm thời phong ấn, thế nhưng linh hồn ta đã khô kiệt, sẽ rơi vào ngủ say. Trong 10 ngày, ngươi nhất định phải chữa trị linh hồn cho ta, nếu không linh hồn của ta sẽ hoàn toàn tiêu tán, hung hồn sẽ liền đi ra. Diệu lão tiên sinh, xin yên tâm, trong vòng 10 ngày, tiểu tử nhất định đem ngài từ trong trạng thái ngủ say triệu hoán ra. Có lời này của ngươi, lão phu yên tâm, nhớ kỹ việc này cực kỳ trọng yếu. Lời vừa dứt, vị lão nhân kia liền rơi vào ngủ say. Còn hiên hộ pháp, hắn ta phát cuồng, thanh âm vang lên nói, Tiêu Viêm, trả lại hung hồn cho ta, nếu như ngươi trả lại, ta sẽ giúp ngươi lấy mạng Hàn Phong. Nghe thế, Hàn Phong liền phản bác, thế nhưng hắn ta liền bị hiên hộ pháp mắng xối xả. Đáng tiếc, Tiêu Viêm chỉ cười nhẹ, cảm giác mình bị trêu đùa, hiên hộ pháp nổi trận lôi đình, hắn ta gầm lên rồi liền sai thập đại hồn linh lao về phía trước cùng Tiêu Viêm giao chiến. Thế nhưng phía sau hắn ta, bất ngờ Hàn Phong lại xuất hiện. Sau đó, tên kia liền dùng tay xuyên qua thân thể hiên hộ pháp, rút đi năng lượng của hắn. Lúc này, Hàn Phong đã hoàn toàn thôn phệ tên kia, bởi vậy năng lượng liền bành trướng, cơ thể quần áo liền rách nát để lộ ra thân hình cơ bắp. Ngay lập tức, hắn ta gầm lên, sau đó lao tới phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên liền lao tới cùng tên kia kịch liệt va chạm. Còn Tiêu Viêm, thanh âm gấp rút nói, cùng nhau đánh, giúp ta tranh thủ chút thời gian. Dứt lời, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, liền ngưng tụ lực lượng tạo ra hỏa liên. Còn Tiểu Y Tiên cùng Hàn Phong, hai người giao chiến cực kỳ quyết liệt, giữa không trung, thân hình của họ liên tục va chạm. Liệu rằng tiếp theo, trong tập 87, diễn biến sẽ còn tiếp tục diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!